Bạch Nặc quay về sân nhỏ thấy Phương Mãnh vẫn chưa về. Đổi một cái gùi lớn và dao dựa rồi đi ra núi sau. Tiểu Phú Quý nuôi mấy ngày rồi, mập lên không ít, chạy theo Bạch Nặc ở trong núi. Thỉnh thoảng, còn có thể giúp Bạch Nặc tha một khúc gỗ về. Phú Quý giỏi thật đấy. Thưởng cho mày này, củi khô đã nhặt đầy một gùi rồi. Trong lúc đó, Bạch Nặc còn bắt được một con gà rừng và một con thỏ rừng. Đe chặt chúng xuống dưới đáy gùi. Lúc này mới gọi Tiểu Phú Quý về nhà. Cái quái gì thế này, con chuột xám lớn này ở đâu ra vậy? Chuột xám lớn gì chứ? Rõ ràng là một chú chó con mà. Anh gọi cái thứ này là chó con hả? Hay là chọn lúc nào đó đưa con bé này đi khám lại cái đầu đi. Sao sau khi tỉnh lại trông vẫn chẳng thông minh lên chút nào thế? Được rồi, lên xe, chúng ta về nhà. Ê cả mông rồi. Cô đừng có cử động lung tung, suốt ngày chỉ có cô là mong manh nhất thôi. Được rồi, cô nhìn chút đi, chúng ta sắp đến nơi rồi. Lát nữa tôi sẽ buộc một cái đệm ở ghế sau, được chứ? Cô thật sự định nuôi cái nhóc con này à? Đừng lo lắng. Mẹ của Phú Quý vì bảo vệ nó mà đã cùng chốt chung với 2 con lợn rừng rồi. Xác còn là do tôi chôn đấy. Không thấy bố của Phú Quý đâu, cho nên tôi mang nó về nuôi. Tôi nuôi được đến cũng không ai bảo cô không nuôi nổi. Nhưng mà không có phụ huynh thì cũng được. Chủ yếu là bầy sói trong rừng không dễ chọc vào đâu. Nếu chúng xuống núi tìm con thì không hay đâu. Nhưng nếu cô thích thì cứ nuôi đi. Khi hai người quay về khu ký túc xá tri thức trẻ, chỉ có mấy tri thức trẻ cũ ở sân trước. Những người khác vẫn chưa từ huyện về. Đồng chí, có phải anh đi nhầm chỗ rồi không? Chỗ chúng tôi là khu ký túc xá tri thức trẻ. Anh muốn tìm ai? Cần tôi giúp không? Anh bị mù à? Ồ, cô thế này là khỏi rồi hay chưa khỏi thế? Hay là lại đến bệnh viện huyện nằm thêm chút nữa đi? Người có thể vào khu ký túc xá tri thức trẻ đương nhiên là tri thức trẻ rồi. Cần gì cô phải ở đây nịnh nọt lấy lòng chứ? Tránh xa anh tôi ra một chút. Tôi sợ cô lây bệnh ngốc cho anh tôi đấy. Tri thức trẻ Bạch Bạch. Lưu Hỷ Nhi nhìn thấy ở ghế sau xe đạp còn ngồi thêm một người, trong nháy mắt sắc mặt trắng bệch. Đột ngột lùi lại một bước. Đây chính là một trong 2 kẻ đã tìm cô gây rắc rối vào ngày đầu tiên cô mới đến. Mê Mông chính là một trong 2 người đó. Trước đó đi cùng một chuyến tàu đến đây. Trên đường rõ ràng là đã nhắm trúng Sài Sĩ Minh, nhưng có lẽ giờ lại nhắm trúng anh rồi. Nói bậy bạ nào, ngoan. Làm anh hai cô thấy buồn nôn chẳng có ích gì cho cô đâu. Hai chúng ta về nhà nấu cơm thôi. Phương Mãnh nói xong, liền vội vàng đẩy xe đạp đi về phía sân sau. Còn về cô nữ tri thức trẻ đang mặt mày tái mét, tức giận đến run rẩy cả người kia. Ai thèm quan tâm cái đồ ngốc đó chứ? Anh hai, buổi tối ăn thịt gà nhé. Chỗ em còn có thịt ba chỉ và móng giò nữa, tốt quá. Tới đây, nếu em cứ ở nhà hàng ngày như thế này, không đầy 1 tháng nữa bảo đảm em sẽ béo thêm được 5 cân thịt. Không phải anh định để em phát triển theo chiều ngang đấy chứ? Sao không thể cao vọt thêm một chút nhỉ? Phương Đại Đôn, anh mà còn lôi chuyện chiều cao của em ra nói nữa. Anh có tin em cần anh không? Anh đã nói chưa nhỉ, con cái là không được leo lên bàn. Cái tật xấu này sao bao nhiêu năm rồi vẫn không sửa vậy? Vẻ mặt Bạch Nặc bỗng khựng lại, cúi đầu nhìn cái bàn vuông nhỏ dưới chân, có chút chột dạ, buông đôi bàn tay nhỏ đang chống nạnh xuống, khẽ cử động đôi chân nhỏ. Anh Mãnh, không nhìn ra nha, nhà anh vậy mà vẫn còn kiểu nữ đồng chí không được ngồi cùng bàn ăn sao? Con gái đúng là không được lên bàn. Nhưng liên quan gì đến cậu? Bàn ăn nhà tôi thích để cho em gái tôi dẫm lên chơi đấy. Hỏng thì tôi làm cái khác. Thế thôi, vào phòng chơi đi. Anh nấu cơm xong sẽ gọi em. Dạ, leo hammer Anh Mãnh, anh không thấy sao? Em gái anh chọc tức tôi kìa, đáng đời. Ai bảo cậu lo chuyện bao đồng? Tôi chỉ là thuận miệng nói thế thôi. Hơn nữa, cũng đâu phải tôi là người nói trước. Rõ ràng là anh Mạnh nói trước mà. Được rồi, đừng có ủy khuất nữa. Ai bảo anh tự dưng chọc vào anh ấy làm gì? Đừng thấy em có thể nói anh ấy, nhưng người khác thì không được đâu. Em biết rồi anh yên tâm đi. Sau này Bạch Chi, Thanh dù có trèo lên nóc nhà anh giữ nhà, em cũng đứng dưới vỗ tay khen hay cho anh ấy. Tuyệt đối không ngăn cản. Cũng không cần phải thế, lát nữa gọi Tạ Chi Thanh, Tần Chi Thanh, Tôn Chi Thanh và Siêu Chi Thanh sang đây ăn cơm luôn. Bố, sao à? Từ lúc đến đây, họ đã bảo vệ con bé nhà mình không ít. Coi như lời cảm ơn. Vâng ạ, trưa nay họ về cùng con. Chắc chiều nay đều ngủ hết rồi. Lát nữa con sẽ qua từng nhà gõ cửa. Được rồi Niêu Niêu, anh đi ra sau núi một chuyến. Đi làm gì thế? Suýt nữa quên đưa dây buộc tóc và kẹp tóc cho em. Ở trong cái túi màu xanh quân đội trong phòng ấy. Lát nữa em tự lấy nhé. Đây là chìa khóa nhà, em giữ một cái bên mình đi. Ngoài ra tối nay mời bạn bè của em và Vưu Kim cùng Tạ Chi Thanh ăn một bữa cơm. Thời gian qua anh không ở đây, họ cũng giúp đỡ em nhiều. Anh à, sớm đã nên cảm ơn họ rồi. Bạch Nặc hiểu ý gật gật đầu. Vậy em có thể mời chị Ngụy Giai, nhà chú đại đội trưởng cùng đến không? Tất nhiên rồi, bạn bè em muốn mời đều có thể đến. Anh bao em mời khách mà. Vâng anh hai, chỗ em vẫn còn thịt và rau nè. Anh không cần vào núi lâu quá đâu. Em cứ giữ lấy đi, không tốn bao nhiêu sức đâu. Đạp xe chậm thôi, chú ý an toàn. Biết rồi, bữa tối là do Phương Mãnh làm đầu bếp chính, Vưu Kim và Tạ Vệ Đông phụ bếp. 3 người họ cùng nhau hoàn thành.
4 nữ chi thanh, 3 nam chi thanh, cộng thêm ngụy giai, 8 người làm tổng cộng 7 món một canh. Ai nấy đều ăn uống thỏa mãn. Đến cuối cùng thức ăn đầy ắp không còn dư một chút nào. Tranh thủ lúc trời còn sớm, mấy người họ cùng nhau dọn dẹp bát đũa. Tôn Ngọc Khê và mấy người khác rủ nhau đi dạo, tiện thể tiễn ngụy giai về nhà. Các bảo bối ơi, xem một tập vẫn chưa đã đúng không? Nhấn vào video ghi mở trang chủ để xem trước các tình tiết tiếp theo nhé. Sau khi ăn xong, Bạch Nặc bị Phương Mạnh kéo đến đứng sát vào tường, đứng ngay trên bức tường cạnh cửa đối diện của hai nhà. Đừng cử động nhé. Anh phải vạch cho chính xác đấy, không được lệch một chút nào đâu. Yên tâm đi, chiều cao từ lúc 2 tuổi đến 12 tuổi của em chẳng phải đều do anh vạch sao? Em đứng sang một bên đi, để anh đo xem giờ em cao bao nhiêu rồi. Em cao thêm được 2 cm này. Nhẹ tay thôi, nhẹ tay thôi. Anh biết là em đang vui, nhưng cũng không đến mức làm chật khớp vai anh hai em chứ. Chiều cao khá đấy. Xem ra phong thổ ở Thất Thủy Đại Đội thực sự nuôi dưỡng con người. Chiều cao suốt 2 năm qua chẳng nhích thêm phân nào, vậy mà vừa tới đây đã cao thêm được 2 cm. Phương Mạnh nhớ lại 2 năm trước khi Bạch Nặc chưa bị gửi đi, cô đã ngồi xổm trước bức tường khắc dấu chiều cao suốt cả buổi chiều, chẳng mang để ý đến ai. Lúc đó anh đã xin nghỉ xong, chỉ còn 5 ngày nữa là được về nhà, nhưng lại bị trễ mất 2 năm. Anh luôn hối hận vì đã không đích thân đón cô đi, để cô phải chịu uất ức ở nơi đó. Anh hai, không sao đâu mà. 2 năm này anh sẽ bù đắp lại cho em. Nay Uniu nhà chúng ta chắc chắn sẽ cao đến tận 1 yên xà ú cho xem. Anh hai, anh đang mỉa mai em đấy à? Cái gì mà cao tận 1 yên xà ú chứ? He, nay Uniu có ăn trái cây không? Anh còn mang về cho em 2 quả táo đây. Ngọt lắm, đợi chút anh đi lấy cho. Phương Đại Đồn, chịu chết đi. Ngay sau đó, bên trong vang lên một tràng tiếng loảng xoảng, cùng với những tiếng kêu la thảm thiết, vang vọng khắp con hẻm nhỏ của khu ký túc xá thanh niên tri thức. Anh sai rồi, anh thực sự biết lỗi rồi. Cái con bé này, em ra tay nặng quá đấy. Con nhóc thối này, tôi nói cho cô biết còn dám đánh tôi nữa là tôi đánh trả đấy nhé. Đến đây đi, ai sợ ai chứ? Ái chà. Tôn Ngọc Khê. Lúc Tả Vệ Đông và mấy người khác đi dạo về, thì thấy Bạch Nặc nhỏ nhắn đang ngồi trên lưng Phương Mãnh, 2 tay ôm chặt đầu đối phương rồi há miệng gặm. Phương Mãnh khom lưng xoay vòng tại chỗ, mưu đồ hất con nhóc trên lưng xuống. Mấy người họ hoàn toàn ngây người, há hốc mồm kinh ngạc, nhìn 2 người đang đánh nhau túi bụi bên trong. Về rồi à? Khi một người đem tất cả sự thiên vị của mình chỉ dành riêng cho một người duy nhất, thì thực sự biểu hiện rất rõ ràng. Mọi người về rồi à? Không phải chứ, 2 người ra tay với nhau ác thế sao? Chưa từng thấy ai chơi đùa kiểu này luôn. Đừng trách tôi, là anh động thủ trước. Anh chọc tức tôi trước. Là cô động thủ trước. Anh bảo tôi lùn. Là cô động thủ trước. Tôi liều mạng với anh luôn, tôi lại sợ cô chắc. 2 người dừng lại cho tôi. Nói thật, bảo 2 người cộng lại được 5 tuổi tôi còn thấy hơi nhiều đấy. Yên lặng chút đi được không? Phương Mãnh, cậu xuống nông thôn hơn nửa năm rồi. Lần đầu tiên tôi biết cậu còn có thể hoạt bát như vậy đấy. Trước đây những ngày ở đại viện tri thức trẻ như mặt hồ lặng, bây giờ tuy náo nhiệt đến mức đau cả đầu, nhưng lại rất thú vị. Những ngày như thế này cũng không tệ. Đến buổi tối, tuy rằng vừa đánh nhau một trận với tên Phương Đại Đôn đối diện, nhưng tẹo nào cũng không ảnh hưởng đến tâm trạng tốt của Bạch Nặc, bởi vì cô ấy đã cao thêm rồi, ha. Con nhóc này phát điên cái gì thế? Nhóc thối ra tay thâm thật đấy. Nhìn mặt của anh trai cô đi, bị đánh đến mức này rồi. Anh cũng đâu có dựa vào mặt để kiếm cơm đâu. Giữ lại làm gì chứ? Được rồi, anh không chọc nổi cô, mang đồ đến cho cô này. Anh đang làm gì vậy? Năm 15 tuổi tôi đi lính. Năm đầu tiên mỗi tháng chỉ được trợ cấp 6 đồng. Năm thứ 2 lên làm trung đội trưởng, phụ cấp mỗi tháng là 57 đồng. Năm thứ 3 lên đại đội trưởng, mỗi tháng được 80 đồng. Cuối năm ngoái đã thăng lên cấp tiểu đoàn trưởng. Hiện tại phụ cấp mỗi tháng là 101 đồng. Ngoài việc thỉnh thoảng ăn uống, cũng như gửi cho những đồng đội đã mất, mà gia đình họ còn gặp khó khăn một ít tiền ra, thì tất cả đều ở đây rồi. Hơn 3 năm qua mà anh chỉ tiêu có hơn 200 đồng thôi sao? Tiết kiệm đến vậy sao? Trong này còn có hơn 100 đồng nữa. Là từ 2 năm trước, anh đã lần lượt mua quà cho con bé ngốc nào đó ở Kinh Thành, nên mới tốn kém như vậy. Anh nói vậy là khách sáo rồi. Giữa hai chúng ta còn ai với ai nữa? Tính toán chi ly thế làm gì? Đồ nhóc không có lương tâm, cứ giữ lấy cho kỹ. Sau này muốn mua gì thì cứ mua, đừng có tiết kiệm quá chuyện tiền nong. Sau này tháng nào cũng có tiền, không phải lo tiêu hết đâu. Cuốn sổ tiết kiệm này anh đã chuyển nó sang bưu điện ở bên này rồi. Ở đây là có thể rút được tiền rồi. Sao tự nhiên lại đưa tiền cho em? Em bảo có tiền mà lại mặc đồ cũ kỹ xám xịt thế này à? Còn dám mạo hiểm hợp tác với người ta ra chợ đen bán hàng nữa. Nhỏ tuổi thì đừng lo nghĩ nhiều quá. Chuyện tiền nong không cần em lo, mỗi ngày cứ vui vẻ là được rồi. Vậy còn anh thì sao hả? Yên tâm đi, anh đâu phải chỉ có mỗi cuốn sổ này. Cho dù hết tiền tiêu, chẳng phải vẫn có thể ăn bám người ra sao? Nhưng Kinh Thành cách đây cũng khá xa mà, đâu có dễ mà ăn bám được.
Tạm thời không cần đến họ, ở kinh thành không tiện. Anh cũng chẳng buồn liên lạc với bố anh. Chẳng phải trong huyện còn có một ông dượng sao? Không dựa vào thì uổng. Hôm nào hết tiền tiêu thì đến đó xin miếng ăn. Chẳng lẽ ông ấy lại đuổi anh đi sao? Cái danh trùng chợ đen đó cũng không phải để không đâu. Cũng đúng. Được rồi, ngủ sớm đi. Dạo này anh sẽ không đi đâu nữa. Sáng mai anh gọi em dậy ăn sáng. Đưa anh trước 5 đồng đã. Giờ túi tôi còn sạch hơn cả mặt nữa. Cảm thấy hơi thiếu an toàn nha. Có cần phiếu không? À đúng rồi. Vẫn còn phiếu, chỗ tôi còn khá nhiều loại phiếu. Tôi mang qua cho cậu chọn xem còn thiếu cái gì. Không cần đâu, phiếu thì tôi có rồi. Đồ bán hôm nay đổi được khá nhiều phiếu về. Cơ bản là tôi đều có đủ cả. Phiếu của anh cứ giữ lấy mà dùng. Nhưng bên tôi cũng chẳng dùng hết nhiều phiếu đến thế. Giờ tôi đang làm trí thức trẻ ở đây. Số phiếu bên quân đội cấp hàng tháng cũng đều được gửi qua cho tôi. Tháng nào cũng có, không cần phải chắt bóc cho tôi đâu. Lát nữa tôi sẽ lựa phiếu vải, phiếu đường với phiếu nhu yếu phẩm ra cho anh dùng.